Trong thời tiết oi bức của mùa hè, hầu như gia đình nào cũng có ít nhất một chiếc điều hòa không khí. Trong những ngày nắng nóng cao độ 39-40 độ C, những chiếc điều hòa gần như phải làm việc hết công suất để giảm nhiệt văn phòng, dẫn đến nhiều hỏng hóc. Vậy làm thế nào để sửa chữa khi điều hòa bị hỏng? Nếu bạn đang làm việc trong lĩnh vực điện tử tiền lạnh hay đang theo học tại các trung tâm dạy nghề, các trường trung cấp nghề, cao đẳng nghề, thì hãy nâng cao ngay bản thân với kỹ năng sửa chữa điều hòa không khí. Jinica rất hân hạnh được giới thiệu với bạn khóa học sửa chữa bo mạch điều hòa Panasonic Mono do giảng viên Vũ Văn Vĩnh, giám đốc trung tâm dạy nghề công nghệ cao Bách Khoa giảng dạy. Khóa học sẽ giúp bạn hiểu về điều hòa Panasonic Mono, nguyên lý hoạt động của máy, phân tích các bệnh thường gặp trên các máy điều hòa Panasonic Mono, cách sửa chữa nguồn xung mạch điều khiển. Từ đó giúp bạn tự tin sửa chữa các bệnh từ đơn giản đến phức tạp trên các loại điều hòa không khí Panasonic Mono, giúp bạn phát triển nghề điện tử điện lạnh, tạo nguồn thu nhập cao. Hãy đăng ký tham gia khóa học trên jinica.vn.